Xin chào, mọi người có khỏe không? Chào mừng các bạn đã quay trở lại với series Ăn chay sống chay. Chủ đề của ngày hôm nay có lẽ là sẽ được quan tâm nhiều nhất tại vì nó rất gần gũi với chúng ta. Đó là vấn đề sức khỏe. Khoảng một tuần trước thì mình có đăng bài để hỏi các bạn biết gì về sự ảnh hưởng của chế độ ăn chay đối với sức khỏe. Mình nhận được khá những phản hồi thú vị. Trước tiên là cảm ơn mọi người đã bỏ công bình luận để cho mình ý kiến làm video. Nhưng mà để tránh nhầm lẫn thì mình muốn nhấn mạnh video của ngày hôm nay chúng ta sẽ chỉ tập trung nói về lợi và hại của chế độ ăn chay đối với sức khỏe. Còn ăn chay cụ thể như thế nào để cho đầy đủ dưỡng chất để cho khỏe mạnh á, thì mình xin để dành để nói ở một video khác. Tham gia vào video của ngày hôm nay có bạn Khánh Phương là sinh viên y đa khoa trường y Phạm Ngọc Thạch. Khánh Phương hiện đang là thành viên của kênh Elog The Vlog của các bạn sinh viên y khoa nhằm đem đến những kiến thức y khoa bổ ích cho mọi người. Trùng hợp là Khánh Phương đã từng ăn chay và đã có tìm hiểu kỹ trước khi ăn chay và bạn có chia sẻ với mình, cho nên mình nghĩ mời Khánh Phương làm video lần này là hợp lý nhất. Vậy cho nên chúng ta hãy cùng chào đón bạn Khánh Phương. Chào Châu, chào các bạn, mình tên là Khánh Phương. Mình không phải là chuyên gia dinh dưỡng nhưng mình rất vui vì hôm nay được chia sẻ với Châu và các bạn kiến thức cơ bản về dinh dưỡng mà mình đã được học ở trường y. Ok, thì xin phép với các bạn một chút là tại vì tụi mình xưng hô với nhau là mày tao, cho nên chắc là video kể từ giây phút này sẽ là mày tao cho tự nhiên ha. Rồi, thì hồi bữa tao có gửi cho mày danh sách các câu hỏi. Tao nghĩ là video lần này mình nên chia ra thành 3 phần. Thứ nhất là các bệnh ung thư và tim mạch, thứ hai là năng lượng và dinh dưỡng, và thứ ba là hỏi đáp để mọi người dễ theo dõi ha. Ok, giờ mình vô luôn nha. Trước tiên là sự liên quan giữa chế độ ăn chay đối với các bệnh tim mạch và ung thư. Thì theo như tao có tìm hiểu, có rất nhiều báo cáo và nghiên cứu khoa học đã chứng minh là ăn chay sẽ làm giảm khả năng mắc các bệnh tim mạch và ung thư. Thì Tổ chức Y tế Thế giới cũng có trích dẫn rất là nhiều báo cáo như thế này. Chắc là tao để link ở phần mô tả để cho mọi người nếu mà có tò mò thì tìm đọc ha. Rồi, lý do tại sao lúc mà ăn chay bạn sẽ làm giảm khả năng mắc các bệnh tim mạch và ung thư, đó là tại vì khi ăn chay á, bạn giảm một lượng rất lớn chất béo no hay còn gọi là saturated fat và cholesterol nạp vào cơ thể, trong khi đó lại tăng cường rất nhiều vitamin, khoáng chất và chất béo tốt cho sức khỏe đến từ thực vật. Tao đồng ý với mày, mà tao muốn bổ sung là chắc các bạn cũng muốn biết tại sao chất béo no hay là saturated fat và cholesterol lại làm tăng nguy cơ mắc các bệnh tim mạch. Đó là vì cả hai yếu tố này đều làm tăng cái mảng xơ vữa động mạch, làm cho thành mạch máu của mình cứng và hẹp lại, bơm máu cho cơ thể không có được trơn tru, lưu thông trơn tru như trước nữa. Thì cholesterol không có thực sự xấu như tất cả mọi người đều ra rã, mà cơ thể của mình luôn luôn có và luôn luôn cần cholesterol để tổng hợp một số chất cần thiết như là hormone hay là vitamin D. Cái cholesterol xấu đó là LDL cholesterol, low density lipoprotein cholesterol, hay tiếng Việt là lipoprotein cholesterol trọng lượng phân tử thấp. Cái LDL cholesterol này tăng cao trong máu là do mình ăn nhiều saturated fat với lại cholesterol. Thì các bạn hình dung trên hình phân tử cholesterol này nó rất là cứng, thế nên là càng nhiều cholesterol đóng trên thành mạch thì cái mạch máu của mình nó càng cứng, và đó là gây ra bệnh tim mạch đó các bạn. Nhưng mà để tránh nhầm lẫn á, thì mình cũng muốn nói lại là tụi mình không có cố gắng chứng minh ăn chay là tuyệt vời nhất và ăn thịt cá có hại cho sức khỏe. Tại vì thật ra chế độ ăn của người Việt Nam được đánh giá là một trong những chế độ ăn lành mạnh nhất, tại vì chúng ta ăn rất nhiều rau củ quả này, ăn nhiều đồ tươi và hạn chế, thường ăn rất là ít các sản phẩm thịt chế biến sẵn. Nhưng mà ta không biết mày ở Sài Gòn bây giờ như thế nào, nhưng mà trước khi ta đi học á thì ta đã thấy các sản phẩm chế biến thẳng như là thịt xông khói, xúc xích các thứ, rồi giờ càng ngày càng nhiều và đa dạng. Thì cứ theo cái đà này, khả năng là mình sẽ lặp lại lịch sử của các nước tiên tiến. Theo Tổ chức Y tế Thế giới thì thịt đỏ chế biến sẵn là một trong những nguyên nhân chính gây mắc các bệnh ung thư và tim mạch. Bắc Mỹ và châu Âu là hai vùng mà có tỷ lệ những người mắc bệnh tim mạch do ăn thịt đỏ chế biến sẵn rất là cao. Thì làm gì thì làm, kể cả có ăn chay hay không, trước tiên cứ tránh thịt đỏ chế biến sẵn ra ha. Đúng rồi mấy bạn, và mình sẽ nói thêm là về vấn đề giảm khả năng mắc các bệnh ung thư của việc ăn chay. Mình muốn chia nó làm hai phần, đó là ăn ít các thực phẩm chế biến sẵn và ăn nhiều thực phẩm tốt chứa chất chống oxy hóa. Thì ai cũng biết là một người bình thường như vậy thì có một cái dạ dày trung bình có thể chứa bao nhiêu thức ăn này trong một ngày thôi. Tức là khi các bạn đã ăn nhiều thực phẩm không tốt rồi sẽ không còn chỗ để ăn thực phẩm tốt cho sức khỏe, như là rau củ quả chứa chất chống oxy hóa nữa. Những chất này là bao gồm
beta carotene này có trong cà rốt, lycopene có trong cà chua và các vitamin có thể dễ dàng tìm thấy trong trái cây, hạt. Có thể hiểu đơn giản là các chất trong cơ thể mình luôn bị biến đổi bởi oxy, bởi cái sự cho nhận điện tử như là hồi mình học hóa vậy á. Thì điều này sẽ gây ra tổn thương và dẫn tới một số loại ung thư. Vậy nên các chất chống oxy hóa từ lâu đã cho rằng ngăn ngừa được một số loại bệnh ung thư. Thì điều này vẫn còn được nghiên cứu để chứng minh rất là nhiều. Tiếp theo là về năng lượng và dinh dưỡng, thì cái này chắc là các bạn để ý một chút, tại vì nó sẽ giải thích được lý do tại sao lúc mà các bạn ăn chay dễ cảm thấy đói hay là bị thiếu chất các thứ. Thì đầu tiên là về mặt năng lượng, mình nói tại sao nhanh đói đi ha. Thì lúc mà bạn mới chuyển sang ăn chay á, bạn không biết ăn như thế nào mới gọi là đủ. Thường là mức năng lượng chứa trong thực vật nó rất thấp, cho nên để mà ăn đủ thì bạn phải ăn một khối lượng đồ ăn nhiều hơn rất nhiều lần. Đây, như là bức hình này thì 500 calories tương đương với chừng này dầu ăn, chừng này phô mai, chừng này thịt và chừng này rau củ quả. Cho nên để mà ăn đầy đủ thì các bạn cứ xác định là sẽ ăn nhiều hơn bình thường. Chắc là mình sẽ đính kèm một bức hình ở đây để các bạn thấy được các mức năng lượng khác nhau giữa các loại thực phẩm khác nhau. Thì nhìn vào trong hình bạn sẽ biết là không phải thực phẩm thực vật nào cũng có mức năng lượng thấp. Đặc biệt là hạt nhân này, hạt điều này, thì đa số các loại hạt mức năng lượng của nó rất là cao. Thành ra người ta luôn luôn khuyến cáo là các bạn không nên ăn quá nhiều hạt trong một ngày. Về dinh dưỡng thì mình muốn dùng từ đủ, tại vì quá dư năng lượng sẽ dẫn tới tích tụ mỡ thừa, gây thừa cân, béo phì, nhưng mà thiếu năng lượng lại gây suy giảm chức năng sống. Vậy như thế nào là đủ? Các bạn có thể hiểu là nhu cầu năng lượng cơ thể được sử dụng cho 3 quá trình. Một là chuyển hóa cơ sở, hai là dành cho tiêu hóa thức ăn, thứ ba là tiêu hao trong các hoạt động lao động hàng ngày. Chuyển hóa cơ sở có nghĩa là khi các bạn không làm gì hết, chỉ thở thôi, phổi hoạt động, tim, thận, não hoạt động. Năng lượng này được bị ảnh hưởng bởi các yếu tố như là giới, chủng tộc, do di truyền, cân nặng, tạng người. Nó được tính bằng 1 kilocalo trên 1 kg trên giờ. Ví dụ như là một người 50 kg sẽ có năng lượng chuyển hóa cơ bản là bằng 50 nhân cho 24 giờ trong một ngày, tức là bằng 1.200 kilocalo. Thứ hai là năng lượng tiêu hao cho tiêu hóa thức ăn. Thứ ba là năng lượng cho hoạt động. Thì người ta chia làm 4 mức năng lượng. 4 mức hoạt động là nhẹ, trung bình, nặng và rất nặng. Mình nghĩ là phần lớn tụi mình đều nằm trong mức nhẹ hoặc là trung bình thôi. Thì bao gồm sinh viên nè, nhân viên văn phòng, nội trợ. Vậy nên để biết thế nào là ăn đủ năng lượng cho mình, các bạn cần phải kết hợp các yếu tố trên. Thì mình có đưa cái bảng khuyến nghị về năng lượng của Bộ Y tế Việt Nam. Các bạn có thể dựa vào bảng đó để biết được năng lượng đủ cho một ngày của mình là bao nhiêu. Ok, chuyển sang chất béo. Ta nghĩ cái này nhiều người nhầm lẫn nhất, tại vì cứ thấy chất béo là tránh xa ra, đặc biệt là mấy bạn nữ á. Nhưng mà chất béo thì có chất béo có lợi cho sức khỏe và chất béo không có lợi cho sức khỏe. Như hồi nãy thì mày cũng đã có giải thích là saturated fat như thế nào rồi. Theo Tổ chức Y tế Thế giới, chất béo được chia ra làm 4 loại chính. Thứ nhất là chất béo no hay là saturated fatty acid, chất béo không no polyunsaturated fatty acid, chất béo trans hay là trans fatty acid và chất béo không no đơn hay là monounsaturated fatty acid. Theo như hướng dẫn của Tổ chức Y tế Thế giới, trong mỗi bữa ăn, chất béo nên chiếm 15 đến 30% năng lượng, trong đó omega 6 chiếm 5 đến 8%, omega 3 chiếm 1 đến 2%, chất béo no nên hạn chế dưới 10%. Chất béo trans thì hạn chế ít hơn 1%, còn lại là omega 9 hay là monounsaturated fatty acid. Cái chúng ta nên tránh là chất béo no và chất béo trans, tại vì những cái này nó sẽ làm tăng khả năng mắc các bệnh tim mạch và ung thư như hồi nãy bọn mình có nói, và tăng cường chất béo không no như là omega 3 và 6. Nhưng mà cũng có lưu ý là nếu như trong thực đơn của các bạn ăn rất nhiều trái cây hay là rau củ quả hay là những bạn ăn chay á, thì các bạn hoàn toàn có thể ăn tổng lượng chất béo lên đến 35% một ngày mà không lo bị ảnh hưởng sâu đến sức khỏe. Ok, vậy bây giờ tôi sẽ nói với các bạn về chất đạm và hay gọi là protein nha. Chất đạm, protein chiếm đến 3/4 phần rắn trong cơ thể người, nên việc cung cấp protein là không thể nào thiếu được. Theo khuyến cáo thì một người Việt Nam trưởng thành trung bình nên ăn khoảng 60 gram protein một ngày. Số liệu này mình cũng lấy từ cái bảng mà mình đã gửi luôn. Protein là một chuỗi các axit amin gắn lại với nhau, gồm hai loại axit amin là axit amin thiết yếu, cơ thể không tự tổng hợp được,
và acid amin không thiết yếu có thể tổng hợp được, và cả hai loại này đều cần thiết trong việc cấu tạo nên protein trong cơ thể mình. Khi ăn chay thì chắc các bạn luôn luôn so sánh protein động vật, protein thực vật đúng không? Thì protein động vật khác với protein thực vật do tỷ lệ và sự sắp xếp các acid amin lại. Hầu hết protein động vật có cái sắp xếp acid amin giống với protein con cơ thể người nên được gọi là protein hoàn chỉnh. Trong khi đó protein thực vật thì được gọi là không hoàn chỉnh và nó có giá trị dinh dưỡng thấp hơn. Nhưng mà các bạn yên tâm, nếu mà mình ăn kết hợp đa dạng đủ các loại hạt, ngũ cốc, đậu thì vẫn có thể có đủ các acid amin cần thiết như bình thường. Ngoài ra thì mình biết có một số loại thực vật chứa protein hoàn chỉnh luôn, đó chính là hạt diêm bạch, quinoa, hạt mạch ba góc, buckwheat nè, rồi hạt chia, rồi tảo xoắn, spirulina. Lúc trước á, thì ta cũng chỉ nghĩ là đạm chỉ có trong thịt cá trứng sữa thôi, tại vì hồi nhỏ giờ học là như vậy. Xong cái đợt mà đi tập gym á thì có câu hỏi PT là ủa anh ơi, vậy thì những bạn mà ăn chay á thì họ dinh dưỡng của họ như thế nào? Thì PT mới nói là đạm thực vật và đạm động vật khác nhau, nhưng mà với một cái vẻ mặt làm cho mình tưởng là đạm động vật mới tốt, còn đạm thực vật rất là xấu. Nhưng mà thực ra đến lúc mình bắt đầu chuyển sang ăn chay thì mới nhận ra là đạm thực vật dễ hấp thu và tiêu hóa hơn nhiều lần, và cũng rất dễ kiếm. Ví dụ như những cái thực phẩm mà hồi nãy mày có nhắc. Ngoài ra thì cái này có thể gần gũi hơn với các bạn ở Việt Nam, đó là đậu nành hay là các sản phẩm từ đậu nành, ví dụ như là sữa đậu nành hay là đậu hũ, đậu phụ các thứ, kể cả xì dầu nữa, thì những cái đó nó đều mang lại giá trị dinh dưỡng. Tiện thể thì cũng muốn giới thiệu cho các bạn kênh YouTube của bạn Simnet, Simnet Nutrition. Bạn này là chuyên gia dinh dưỡng ở Canada, thì bạn cũng ăn chay và tập gym các thứ, người rất là khỏe khoắn, là cơ bắp cuồn cuộn. Thì thông tin của bạn này đưa ra thường sẽ đáng tin hơn, và nếu mà bạn nào có ý định muốn chuyển sang ăn chay mà muốn tập gym cho hiệu quả thì có thể theo dõi. Ngoài ra thì còn có kênh Instagram veganfitness.com nữa. Cái tiếp theo là về chất xơ, vitamin và khoáng chất. Cái này thì đơn giản chắc ai cũng biết. Nếu mà bạn ăn nhiều rau củ quả thì bạn sẽ có được rất nhiều chất xơ, vitamin và khoáng chất trong cơ thể. Thì kể cả những bạn mà không ăn chay á, cũng nên ăn nhiều rau củ quả ha. Nhưng mà có 3 cái mà mọi người có hỏi, đó là sắt, kẽm và vitamin B12. Thì đầu tiên là sắt. Chắc ai cũng biết sắt có nhiều trong thịt bò, nhưng mà có thể không phải ai cũng biết đó là sắt cũng có rất nhiều trong rau cải, đặc biệt là rau cải xoăn hay trong tiếng Anh gọi là kale, rau chân vịt, spinach hay là một số loại rau củ khác. Kẽm cũng vậy, kẽm cũng có nhiều trong thịt bò và gà, nhưng mà kẽm cũng có trong nhiều, ví dụ như là hạt đậu Ấn Độ hay gọi là chickpea, cacao, hạt điều nữa. Và tính ra là hạt điều có nhiều kẽm hơn so với thịt bò luôn á. Cuối cùng là vitamin B12. Cái này cực kỳ thiết yếu cho sức khỏe. Các nhà khoa học cũng tìm được B12 trong các loại đậu nè, trong tảo xoăn hay là trong trà đen lên men Nhật Bản hay một số loại cây cỏ khác nữa. Đúng rồi, vitamin B12 rất là thiết yếu đó mày, bởi vì nó góp phần tổng hợp DNA, nôm na là giúp cho tế bào và cơ thể mày tồn tại và lớn lên vậy á. Thì thiếu vitamin B12 có thể gây ra bệnh thiếu máu ác tính luôn. Cơ thể không thể nào mà tự tổng hợp được vitamin B12 nên hoàn toàn phải ăn nó, phải nhập từ thức ăn. Thức ăn có nhiều vitamin B12 thì như là gan động vật nè, thịt, sữa. Mà mày ăn chay thì mày bổ sung vitamin B12 bằng cách nào vậy Châu? Thì hồi nãy ta có kể là vitamin B12 có ở trong các loại đậu á, thì ta cố gắng ăn đa dạng các loại đậu với nhau. Nhưng mà để cho chắc lại sự thiếu thì ta uống thêm viên B12 nữa, vitamin B12. Thì thực ra là vitamin B12 lúc trước khi mà tao không ăn chay và đi tập gym á, thì PT cũng khuyến khích là tao uống cái vitamin này, cho nên nói chung là không có gì khác biệt lắm. Rất chắc. Ok, vậy thì nội dung chính nãy giờ tụi mình cũng nói khá rồi. Bây giờ chuyển sang phần hỏi đáp. Chắc cũng là nhắc lại thôi, nhưng mà để cho mọi người dễ theo dõi thì chắc là tao với mày mỗi đứa trả lời một câu đi ha. Ok, vậy để tao bắt đầu trước nha. Có gì mày thêm vô. Câu đầu tiên, ăn chay mau đói. Cái này mình nghe rất là nhiều rồi. Cảm giác đói là do mình ăn không đủ chất và không đủ lượng. Thiếu chất, chủ yếu là thiếu chất béo và thiếu chất đạm. Bởi vì khi ăn chay, cái nhu cầu protein của bạn sẽ nhiều hơn, rất là nhiều so với khi ăn mặn. Thứ hai là không đủ lượng.
với cùng một lượng calories khi ăn chay, bạn cần phải nạp một khối lượng lớn hơn rất là nhiều so với khi ăn mặn. Đúng rồi đó, tại vì cái này cũng muốn nói với các bạn là cứ chuyển sang ăn chay thì xác định là phải ăn nhiều hơn bình thường. Đừng có sợ béo, không có béo được đâu. Tao cũng nghĩ vậy á. Để coi câu tiếp theo nha. Ăn chay sẽ làm giảm lượng mỡ nạp vào cơ thể, ăn chay lên cân, ăn chay vẫn làm mập, béo phì, chắc là do trường hợp sử dụng nhiều tinh bột, dầu ăn, chất béo như nước cốt dừa. Ok, 1. Ăn chay giảm lượng mỡ là nạp vào cơ thể, đúng, tất nhiên là giảm mỡ động vật. Thứ 2, ăn chay lên cân thì lên cân hay không phụ thuộc vào mức năng lượng nhập vào và tiêu hao hàng ngày của bạn. Bạn hãy tham khảo cái bảng năng lượng mà mình nói ở bên trên để biết mức calories cần thiết nạp vào mỗi ngày tùy thuộc vào mục đích tăng hay giảm cân của bạn nha. Tiếp theo, ăn chay làm cho bạn mập béo phì, chắc là do sử dụng nhiều tinh bột, dầu ăn, nước cốt dừa. Câu này mình không đủ dữ liệu để trả lời. Thứ nhất là bạn trước đó mình đã hơi mập béo phì và muốn ăn chay để giảm cân, hay là từ khi ăn chay bạn vẫn bỗng nhiên thấy mập và béo lên. Thì một lần nữa liên quan tới vấn đề năng lượng mà mình đã đề cập. Ngoài ra còn liên quan tới việc sử dụng kết hợp đa dạng các loại thức ăn với nhau. Tiếp theo, tại sao ăn chay bị vàng da? Thì cái này thật ra tao chưa bao giờ nghe nói cho đến khi tao nhận được câu hỏi. Thì cũng không tìm được một cái báo cáo nào mà kết luận được một liên kết cụ thể giữa ăn chay với lại bị vàng da. Nhưng mà xoay quanh cái chủ đề mà da bị biến thành màu vàng á, thì có hai khả năng lớn. Thứ nhất đó là tại vì khi bạn ăn chay, bạn ăn nhiều những cái thực phẩm mà nó có sắc tố cam vàng á, ăn nhiều quá thì những cái sắc tố nó sẽ thể hiện lên trên da, thì cái này không có hại gì cho sức khỏe hết. Ăn ít lại là tự động nó sẽ hết, không có gì lo hết. Đúng rồi. Mình ăn nhiều cà rốt nè, đu đủ có chứa beta carotene thì trong một thời gian dài sắc tố nó sẽ biểu hiện lên da. Khi các bạn ngưng thì nó sẽ hết thôi. Còn khả năng thứ hai đó là có thể bạn mắc các bệnh gan hay là bị vỡ hồng cầu chẳng hạn. Thì cái này mắc bệnh gan ai cũng có thể mắc mà không phải chỉ có người ăn chay. Cho nên cụ thể cuối cùng lại thì mình cũng không biết chính xác là tại sao ăn chay bị vàng da, không biết là trùng hợp hay như thế nào. Mình ăn chay thì 5 tháng rồi da vẫn hồng hào bình thường. Không biết có thể là ăn nhiều cái gì caroten gì đó đúng không? Beta carotene. Câu tiếp theo, ăn chay thiếu chất đạm. Cái này hoàn toàn không đúng. Đạm thực vật như hồi nãy tụi mình có nói rất dễ kiếm và cũng dễ tiêu hóa. Nếu như mà các bạn chịu khó ăn kết hợp đa dạng các loại đậu, hạt và ngũ cốc với nhau thì chắc chắn không thể nào thiếu chất đạm được. Câu tiếp theo, ăn chay chống lão hóa. Ở trên thì mình đã nói về quá trình oxy hóa và chống oxy hóa rồi. Cái thuyết oxy hóa gây lão hóa hiện giờ vẫn còn đang được nhiều người ủng hộ. Thì các chất chống oxy hóa nó lại làm chậm lại quá trình lão hóa của cơ thể. Và việc ăn chay là các bạn đã nạp vào cơ thể rất là nhiều chất chống oxy hóa như mình đã nói ở trên rồi nè. Alright, câu cuối cùng. Câu này khá là thú vị. Ăn chay làm giảm số lượng tinh trùng và làm giảm khả năng thụ tinh của nam giới. Câu hỏi này chắc là câu hỏi gây sốc nhất trong danh sách các câu hỏi. Thì nói chung Châu cũng cố gắng tìm nhưng mà cũng không có một cái báo cáo nào cụ thể giữa việc ăn chay và khả năng thụ tinh của nam giới cả. Nhưng mà theo như tao tìm hiểu thì điều kiện sống và sinh học sẽ ảnh hưởng đến số lượng và chất lượng của tinh trùng. Tuy nhiên chất lượng của tinh trùng sẽ bắt đầu suy giảm kể từ năm 25 tuổi. Nhưng mà với chế độ tập luyện thể thao đều đặn này, ăn đầy đủ các vitamin A, C, D, E thì bạn có thể làm chậm cái quá trình suy giảm này. Và cũng theo như thông tin của báo International Business Times, tiêu thụ nhiều chất béo no sẽ ảnh hưởng đến số lượng tinh trùng, trong khi ăn nhiều rau củ quả có màu cam, đặc biệt là cà rốt thì sẽ làm tăng chất lượng của tinh trùng. Tức là có hai việc nha, một đó là số lượng tinh trùng và thứ hai là chất lượng của tinh trùng. Thì ăn cái rau củ quả có màu cam này nó sẽ làm tăng khả năng tinh trùng bơi đến trứng, tức là về chất lượng á. Nhiều nghiên cứu khoa học của nhiều tổ chức khác nhau cũng kết luận là béo phì nè, hút thuốc nè, hay là có lối sống sinh hoạt không lành mạnh á, nó cũng sẽ làm ảnh hưởng đến số lượng và chất lượng của tinh trùng. Thì mình gộp một loạt những cái báo cáo đó để ở phần mô tả để bạn nào tò mò thì tìm đọc ha. Chung quy lại là những cái này một lần nữa không có liên quan gì tới cái việc ăn chay hay là không, mà do các bạn sinh hoạt, ăn uống, sinh sống như thế nào thôi. Có điều là có thể là tụi mình không tìm ra, nhưng mà nếu mà bạn nào tìm ra được những cái báo cáo nào đó thì cứ chia sẻ ha, tại vì tụi mình cũng không có biết được tất cả mọi thứ.
hy vọng là video lần này cho các bạn một cái nhìn khách quan và khoa học hơn về việc ăn chay ảnh hưởng như thế nào đối với sức khỏe. Mình hứa là mình sẽ làm một video khác nói về cách ăn chay như thế nào cụ thể hơn, sao cho nó đầy đủ dưỡng chất các thứ. Rõ ràng bạn cũng thấy ăn chay có lợi và hại, ăn thịt cũng vậy. Nhưng mà quan trọng là bạn ăn như thế nào, và với những cái lợi mà ăn chay mang lại, mình muốn hỏi là các bạn có muốn cân nhắc ăn chay hay là không. Và mình cũng có một ví dụ như thế này, không biết là Khánh Phương có nhớ không, nhưng mà tầm 2-3 năm trước khi mà ở Sài Gòn rầm rộ cái chuyện không sử dụng ống hút nhựa một lần á, và sau đó các bạn mua những cái ống hút bằng kim loại hay là bằng nhựa cứng, xong rồi cứ mang đi khắp nơi vậy đó, thì bất tiện không? Có. Mất tiền không? Có. Nhưng mà tất cả mọi người cùng thay đổi một thói quen, bởi vì nó có lợi cho môi trường và nó tiện lợi hơn về nhiều mặt khác. Và cái thói quen đó thay đổi là tại vì các bạn hướng đến một cái điều tốt đẹp hơn, chứ không phải là vì sự tiện lợi. Vậy thì ăn chay cũng như vậy. Ban đầu chắc chắn là bạn sẽ mất công tìm kiếm rồi thay đổi thực đơn các thứ, nhưng mà đến lúc bạn quen rồi, bạn khám phá ra được rất nhiều món ăn, rất nhiều những cái thú vị mới xung quanh cái chuyện ăn chay này. Và ví dụ như mình bây giờ á, thì đi chợ các thứ thì cứ mua bình thường y như hồi xưa đi mua thịt vậy thôi, chứ đâu có phải suy nghĩ quá nhiều, đâu phải là cứ mỗi lần đi chợ là phải căng não ra hôm nay mình phải thay thịt gà bằng cái gì đâu, không có. Cuối cùng có một cái ví dụ này ta muốn chia sẻ với Khánh Phương, với lại cũng muốn chia sẻ với mọi người luôn. Thì khoảng tầm 2-3 năm trước, lúc mà mình bắt đầu đi học, đội của mình, lớp của mình được chia ra thành 2 đội để phản biện về cái chuyện là có nên cấm sử dụng nhựa dùng một lần hay không. Thì đội của mình được phân công là sẽ ủng hộ cái việc này. Thì trong lúc mà đưa ra lý luận và dẫn chứng các thứ thì ta có lấy ví dụ là cái khi, không biết một lần nữa mày có nhớ không, cái hồi mà quai xách ly nhựa bằng ni lông xong rồi mọi người chuyển thành bằng vải á, thì ta lấy cái ví dụ đó và ta nói là có nhiều cái mình sử dụng theo thói quen và mình nghĩ mình cần nó, nhưng mà thực ra khi không có nó mình hoàn toàn có thể làm những cái sử dụng nhiều phương pháp khác mà có lợi hơn cho môi trường nữa. Thì đội bạn mới phản biện bằng cách nói là nếu mà cái ly bằng nhựa thì cái quai bằng vải để làm cái gì đâu. Thì mày nghĩ thử xem nó có bằng nhau hay không. Thì rõ ràng là cái việc chuyển cái quai sắt bằng nhựa sang vải nó đã giảm thiểu được một lượng ni lông thải ra ngoài môi trường rồi, cho nên là cái việc cái ly có bằng nhựa hay không á, nó không có quan trọng, nó không có liên quan trong cái câu phản biện này, đúng không? Cũng y như vậy, khi mà mọi người quay sang hỏi mình ăn chay xong rồi sợ mau chán rồi các món ăn sẽ ngấy các thứ, thì mình chỉ muốn nói là cứ ăn đi, chừng nào chán rồi tính. Tại vì nó giống như là không lẽ vì bạn sợ chán xong rồi bạn không ăn chay luôn, giống như là cái ly bằng nhựa cho nên cái quai bằng nhựa luôn đi cho rồi, chứ bằng vải làm gì, mất công, đúng không? Bạn cứ suy nghĩ một bữa ăn chay thôi, nó cũng đã giúp bạn, giúp các con vật khác, để giúp môi trường, để giúp những người nghèo đói khác trên thế giới nữa. Cho nên cứ một bữa một lần, đừng có suy nghĩ quá nhiều. Vậy đó là tất cả những gì mình muốn nói. Hy vọng là chắc là lần sau nếu mà có dịp thì chắc sẽ mời Khánh Phương làm video thêm một lần nữa. Còn bây giờ là chào tạm biệt, thì tạm biệt dài quá. Chào tạm biệt các bạn. Bye. Bye, hy vọng được gặp lại.